đồ và một mình trốn trong nhà. Nhiều lần lại làm tao lấy thêm đồ và lòi làm với ông già. Người tình ngày nào nay bước theo chồng và tan một giấc mơ hồng. Anh ngần ngùi nhìn em bước qua phà và u phiền ở trong lòng. Vài lần hè nãy muôn hàng, hở mi lối khi gàn. Hợp đồng tiền để buôn bán khô khan nhưng không đi đến thiên đàng. Mama luôn muốn con sống an toàn và con luôn phải đàng hoàng. Con biết châu Á da vàng, tụi con không thể đầu hàng. Yeah. Yeah.